Chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng giàu, đừng lo có em đây. Mà em hiền, ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Yeah.
hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, bên anh. Băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh. Chắc chứa tình em trọn một đời dành cho anh mới. Em sẽ theo anh về, về làm dấu miền Tây. Quên hết đâu lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dấu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi trường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe này em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết đâu lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe này em thương anh lắm đó mình ơi. Kiều quá với anh, đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay. Ta... Tìm hiểu của hai cháu đó, ngày nay á là quý đã tổ chức để đăng hôn cho cháu đó. Thì tất cả đó là ông bà, cô bác nhấn giúp thời gian để đến đó là cùng là đi rước dâu, là với cháu nó được cho hai cháu nó được 150 phút. Em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện cầu cao. Một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn. Anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phòng ba chẳng lo ta sát giai kề. Thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình. Quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình. Mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn. Anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề. Thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình. Quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình. Mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về trên. Còn gì mà tính em ơi thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi.
sao để mau được giàu lên. Nhờ người mai mối để gước em về mỗi tối, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nở năm ráng sang năm, mừng tăng lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, chồng đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng dinh qua rước dâu. Chú rể. Anh đang gọi.
Đây là giá ông hết. Giá ông hết. Đó là họ tộc nhà gái. Tử tộc nhà gái. Nay là được sự là thống nhất của gia đình hai bên, được hai cháu tìm hiểu, hai chọn hàng cũng tốt. Ba đứng sau phía sau. Đức dâu. Đi nay là cho con đi một phát một đi. Rồi. Rút ngắn đi, rút ngắn bớt. Sắp quả. Chị đang cho cô dâu. Rồi vậy cho cô dâu lên đi. Thằng Hoàng thì cũng tự giấy phép đại diện cho bên nhà gái. Kính thưa lượng tộc, hôm nay là ngày lành tháng tốt. Thì cái giờ này là nghi thức thiêng liêng của tôi đúng không? Thì tôi cũng xin phép đại diện của nhà gái nhận cái nhà gái của mình, nhà trai cũng có lễ gì kỳ. Phía bên mình nữa xin phép mà nhận, rồi cũng xin phép cho mình cũng nhà tiền lên đèn. Rồi xong rồi mình cho cô dâu lên, mình xin phép. Rồi bây giờ cũng xin ý kiến ông nội, ông hai. Mấy cái này là mấy ông không à, giờ xin ý kiến là giờ như vậy nhà trai đã qua vậy đấy, đồng ý không? Rồi đồng ý, ok không? Trời, bây giờ. Hiền ngoan nơi chốn xa hoa, chịu ăn cay cân thiệt tha, đám cưới miền Tây nơi thành đô theo anh về đây, cho duyên tình quê thêm đậm sâu trầu cao thắm tươi, giấc giá qua rồi mình đám cưới. Không nhận là rồi thôi để tôi nói cho cháu tôi đi. Bây giờ cũng nói là cũng xin phép trình với bên tộc nhà trai. Thì bên nhà trai có đi 20 triệu nhưng mà giờ xét thấy là cháu tôi nó làm cũng là cái lễ cưới con thì lễ gả con cho con gái đó thì cũng đơn giản, cũng không có tốn kém gì bao nhiêu. Thì nó xin phép là giờ nó không có nhận cái phần tiền. Còn cái trang sức thì cô dâu thì đương nhiên không nhận rồi, nhà gái thì không nhận nhưng cũng ăn tiền. Đó thì giờ cái khoản đó thì ở bên ông chú gái này xin phép cũng đơn giản thôi, không có tốn kém gì. Miền quê nồi mương cắm câu, đồng xa ruộng sâu mẹ chiên giá dầu, con em hiền ngoan nơi trốn xa hoa, chịu ăn cay tính thiệt tha. Đám cưới hai đứa
sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Yêu nhau đã lâu, cớ sao anh chưa ngỏ lời? Anh đang ngại gì hay là anh hỏng yêu em? Ngày kia cũng tốt, anh coi anh tính đi kìa. Em đã sẵn sàng rồi, chỉ đợi anh thôi. Em đây nết na ngoan hiền, túi xuân trao trọn cho anh. Thương anh chất phát thật thà, cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay để dàn cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn lòng duyên ước hẹn trăm năm. Đời trai có mấy lần, không cưới em thì cưới ai? Sương gió mây ngần, phong ba bụi trần, tương lai nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Em đây nết na ngoan hiền, túi xuân trao chọn cho anh, cho nè. Thương anh chất phát thật thà, cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Thời khắc đôi ta sanh duyên vợ chồng hứa trăm năm. Chơi lọt à, cũng nào lỏng quá giúp cho bớt. Cao để càng con dâu đã xong, rồi xin cũng mọi nhà gái đến nhà trai trước biết nhà sau dùng gia đình nhà trai của cô thân mật. Rồi. Em ơi anh thương em lắm, mai đâu đưa đây anh tám. Chọn một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh thương em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh đang bao lỗ đông đại từ đây tiếp xe theo cha. Em ơi anh thương em lắm. Còn một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh đưa em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh đang tàu đổ đông đại từ đây tiếp xe theo cha. Xong làm sao yêu cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà. Em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa đời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa tè tu tí, mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm.
người là món quà quý giá nhất mà cuộc sống này đã ban tặng cho chúng ta. Tình yêu làm cho con người xích lại gần nhau, đôi tâm hồn của cùng chung sự đồng cảm và hai trái tim của cùng chung một nhịp đập. Và tình yêu luôn là một đề tài môn thuận, nó làm cho các văn minh thi sĩ chúng ta tốn sức nhiều với mực để viết lên những bài thơ hay nổi về tình yêu. Và nhà thơ Xuân Diệu cũng có bài viết rằng: đâu ai định nghĩa được chữ yêu có nghĩa gì đâu một buổi chiều, nó chiếm hồn ta bằng nắng nhạt, bằng mây nhẹ nhẹ, gió hiu hiu. Vâng, kính thưa vị, tình yêu của chú rể Hữu Trọng dành cho con dâu Tú Nguyên thì không có gì so sánh bằng, nó vượt cả thời gian và không gian nhưng không vượt qua dòng lệ dấu. Và kính thưa vị, thì ngày hôm nay là ngày 16 tháng 12 năm 2023, nhằm ngày 4 tháng 11 năm Quý Mão và cũng là ngày làm tháng tốt, được sự đồng ý của hai bên gia đình, của đại lễ tân hôn của chú rể Hữu Trọng sánh duyên cùng con dâu Tú Nguyên được tiến hành trong không khí ấm áp với sự có mặt đông đảo của họ hàng cùng bạn bè thân hữu gần xa. Và ngay giờ phút này đây thì Dung xin được phép mời toàn thể vị quan khách quý hãy cùng hướng mắt về sân khấu để cùng chào đón chú rể Hữu Trọng và cô dâu Tú Nguyên. Xin được phép mời toàn thể vị hãy cho một tràng pháo tay thật là nồng nhiệt để cùng chào đón chú rể Hữu Trọng và cô dâu Tú Nguyên. Ủa tay lớn lên đâu quý vị ơi. Nhìn thẳng lên Nguyên, nhìn thẳng ra ngoài nè Nguyên. Kính thưa vị, đôi tân lang và tân nương của chúng ta ngày hôm nay có được ngày hôm nay thì không thể không kể đến công ơn sinh thành dưỡng dục của đấng song thân của hai bên gia đình đã nuôi nấng cho đến khi trưởng thành. Và ngày hôm nay cũng đã tìm được cho mình một điểm dừng của hạnh phúc. Thì Dung xin được phép vinh danh và trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Ví và bà Thái Thị Ngọc Dung là song thân của chú rể tiến về sân khấu. Và trân trọng kính mời ông Lê Công Gô và bà Ngô Tú Vân là song thân của cô dâu đồng tiến về sân khấu. Kính thưa vị, thì ngay giờ phút này đây những nhân vật quan trọng của chúng ta đều được có mặt trên khán đài, thì một lần nữa xin được phép mời toàn thể vị quan khách hãy cho một tràng pháo tay thật là nồng nhiệt để cùng chào đón đại gia đình hạnh phúc tươi đẹp. Vâng, xin cảm ơn rất nhiều cũng để đáp lại tấm chữ tình ấy. Xin mời đại gia đình của chúng ta hãy cùng cúi đầu chào lại quan khách quý. Chú rể rất là vui khi ngày hôm nay toàn thể quý vị đã có mặt đông đủ tại đây để cùng chung vui niềm vui ấy cùng với gia đình. Và tạm thời thì anh rất là xúc động cho nên là anh chưa có thể phát biểu được. Thì một lần nữa em xin được phép mang phép thay mặt cho gia đình chủ hôn hai họ gửi lời cảm ơn chân thành đến toàn thể quý vị vì đã dành một ít thời gian quý báu của mình đến đây để cùng chung vui niềm vui ấy cùng với gia đình. Và trong lúc đón tiếp, nếu có điều gì sơ suất mong vị thương tình vì ngày vui hôm nay của hai con mà bỏ qua cho, xin cảm ơn rất nhiều. Xin mời đôi tân lang tân nương chúng ta hãy cùng tiến về phía bên bàn nghi thức bên cánh phải của ban tổ chức chúng tôi để cùng làm nghi thức khu sự chăm banh và dân sự. Rượu hồng kết nghĩa phu thê, tình trao đồng thứ duyên về với nhau, cùng chung bước đến mai sau, thủy chung chung thủy sắc màu tình yêu. Sáng như trăng sáng giữa ta với mình.
Và chú rể cũng đã từng nói với cô dâu Tú Nguyên như thế này thưa quý vị: sông vua chín cái đầm kỳ, thương em từ lúc mẹ về dưới ba. Sông vua chín cái đầm ngang, thương em từ lúc mẹ mang trong lòng. Chứ sông vua chín cái đầm chồng, yêu em từ lúc mẹ bồng trên tay. Sau đây thì vua có một yêu cầu nho nhỏ, rằng anh hãy thể hiện tình yêu ấy đến với cô dâu của mình nhân ngày trọng đại ngày hôm nay, không chỉ bằng lời nói mà phải là hành động cụ thể. Bên dưới vị nào đồng ý của ta lớn lên được không? Rồi bây giờ đếm từ 1 tới 3 với thì Dung nha. Khi nào những tràng pháo tay bị kết thúc, nụ hôn ấy mới được dừng. Hôn là hôn môi nha chú rể. Rồi say qua. Bình thường mình hôn có đâu, đâu có ai công nhận. Bữa nay nụ hôn này được quan viên hai họ công nhận nè. Đếm quý vị ơi, 1, 2, 2 rưỡi. Cho nên là tạm thời không có phát biểu cái gì được hết. Gửi đến toàn thể quý vị thì một lần nữa MC cũng xin được phép thay mặt cho đôi gương xin cảm ơn những món quà rất là ý nghĩa của bà ngoại, của má hai, của mẫu bảy, của chị hai đã gửi đến cho đôi tân lao và tân nương trong ngày vừa hôm nay. Thì một lần nữa kính chúc cho đại gia đình của chúng ta sẽ có được một bầu trời sức khỏe, một biển cả tình thương và một đại dương tình bạn. Dạ xin cảm ơn rất nhiều. Xin mời đôi tân lao và tân nương chúng ta trở về bàn ghế vinh dự của mình để chờ đón những vị khách quý. Xin cảm ơn ạ. Trầu cao nhà anh ghé qua, hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nước ta thăng bằng. Về một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé
không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đai. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình lại xích gần nhau. Thùng gia cho ta gần nhau, bao dứt giả cũng luôn có nhau. Thầy bói phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy, thầy bói phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dứt giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đai. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đai. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiểu dạng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều già ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều già ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Như lời hứa
vẫn như xưa. Cảm ơn em đã thương anh, thanh xuân này chỉ dành cho anh. Tình thương đó là tình phú thế, cả đời này không ai thế thay. Chỉ dành cho em. Cảm ơn em đã thương anh, thanh xuân này chỉ dành cho anh. Tình thương đó là tình phú thế, cả đời này không ai thế thay. Dành cho em.